Mẹ về rồi. Hai bé vui vẻ chạy ra đón. Mẹ ơi, cuối cùng mẹ cũng về. Chúng con nhớ mẹ lắm. Tối nay các con có ăn ngoan không? Dạ có ạ. Ngoan lắm, giờ còn sớm. Mẹ sẽ cùng các con luyện chữ nhé. Lưu Hiểu Anh dẫn hai bé vào thư phòng. Uyển Uyển chăm chú viết dưới ánh mắt của mẹ. Nhưng sau khi viết xong một trang mới, bé xoa xoa cổ tay hơi mỏi. Lưu Hiểu Anh liếc nhìn, không khỏi ngạc nhiên thốt lên, Thanh Thanh, con tiến bộ sao mà nhiều thế này? Chữ trước đây không giống vậy đâu mà. Nhìn nét chữ ngay ngắn, gọn gàng. Lưu Hiểu Anh lại trầm trồ. Con giỏi quá đi mất. Chẳng lẽ con luyện tập rồi khiến mọi người bất ngờ sao? Uyển Uyển được khen, vui lắm. Mặt bé đỏ hồng lên. Đột nhiên Thịnh Thế gọi điện đến. Tiểu Anh, tôi nhờ người hỏi được, một bác sĩ tâm lý rất xuất sắc. Tên là Tiêu Hàn Xuyên. Anh ấy rất có uy tín trong ngành. Bình thường anh ấy không nhận khám tùy tiện, phải đặt lịch trước. Sau khi tôi kể tình hình của bé, anh ấy có vẻ hứng thú, nên đồng ý gặp. Tốt quá, cảm ơn cậu nhé, Thờ Vũ. Cậu còn khách sáo với tôi thế này, tôi giận đấy. Để tôi gửi địa chỉ bác sĩ tâm lý cho cậu. Hai người trò chuyện thêm về công việc. Thoáng cái đã đến giờ đi ngủ. Gần đây mẹ thường dỗ hai bé đi ngủ. Dắt em đi ngủ đi, sáng mai mẹ sẽ đưa Thanh Thanh đi khám bác sĩ. Trước đây chẳng phải khám rồi sao? Lần này là khám bác sĩ tâm lý. Chẳng lẽ mẹ phát hiện ra gì rồi? Lúc này, Uyển Uyển lo lắng lấy sổ tay viết. Mẹ ơi, Thanh Thanh không sao đâu. Không cần gặp bác sĩ tâm lý đâu. Nhưng mẹ không thể cứ để Thanh Thanh mãi không nói được. Nên mai cùng mẹ đi gặp bác sĩ Tiêu nhé. Dù thế nào đi nữa, chỉ cần con khỏe lên, mẹ mới yên tâm được. Uyển Uyển từ chối, nhìn vẻ dịu dàng của mẹ mà không nỡ, đành cầu cứu anh trai. Hằng Hằng suy nghĩ kỹ, cuối cùng quyết định, nếu đã vậy, thì đi khám xem sao. Đừng sợ, anh sẽ đi cùng em. Nghe anh nói thế, Uyển Uyển miễn cưỡng gật đầu. Vậy các con ngoan ngoãn đi ngủ nhé. Sáng hôm sau, Lưu Hiểu Anh dẫn hai bé ra ngoài. Cùng lúc đó, ở Đế Kinh Lan Phủ, Đế Bắc Thần cùng Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Thanh đang ăn sáng. Tiêu Hàn Xuyên đột nhiên gọi đến. Anh Thần, xin lỗi nhé, hôm nay tôi có lịch hẹn tạm thời với một bệnh nhân đặc biệt, có thể đến muộn chút. Anh cứ đưa hai bé đến công ty trước, tôi sẽ đến văn phòng anh sau. Được thôi, Đế Bắc Thần mặt không cảm xúc cúp máy. Nhìn hai bé đang chăm chú ăn. Lát nữa ăn xong đi công ty với bố. Hai bé nghe vậy, lập tức dừng lại. Bố ơi, có thể không đi không? Chúng con ở nhà luyện chữ cũng được mà. Cả ngày ở nhà cũng chán. Đưa các con đến công ty làm quen trước. Mai này lớn lên còn tiếp quản. Bố ơi, bố quên con với em mới 5 tuổi sao? Không quên, bố biết các con 5 tuổi, chứ không phải trẻ 3 tuổi nữa. Đế Bắc Thần cố ý làm như không thấy ánh mắt phản đối của hai bé. Đứng dậy nói với Chu Dịch. Chu Dịch chuẩn bị xe đi công ty. Lúc này Lưu Hiểu Anh đã dẫn hai bé đến viện nghiên cứu tâm lý. Lương Tiểu Chi thấy khung cảnh quen thuộc, liền sững sờ. Chỗ này chẳng phải viện của chú Tiêu sao? Bác sĩ mẹ nói chẳng lẽ là chú Tiêu? Đúng chỗ này rồi, may mà chưa muộn. Uyển Uyển lập tức lo lắng, vội nhìn sang anh trai. Hằng Hằng suy nghĩ nhanh, rồi lập tức có ý tưởng. Mẹ ơi, tự nhiên con đau bụng quá. Đau bụng, đang yên lành sao lại đau? Cuối cùng nói thêm một câu. Muốn mua xe thì lên Gucci, ngồi nhà cũng chọn được. Không biết sao lại đau. Đau lắm, đau lắm. Hằng Hằng ôm bụng ngồi xổm xuống. Mặt bé nhăn nhó. Uyển Uyển hiểu ý anh, nhanh chóng lấy sổ viết. Mẹ ơi, hãy đưa anh đi bệnh viện trước đi. Lưu Hiểu Anh nhìn viện nghiên cứu gần đó, lại nhìn bé con đang khó chịu, rồi dẫn hai bé lên xe. Xin lỗi con yêu, mẹ đưa anh đi kiểm tra trước nhé. Lưu Hiểu Anh lấy điện thoại, gọi cho viện nghiên cứu tâm lý. Hello, tôi là người hẹn bác sĩ Tiêu tối qua. Tôi họ Lưu, đáng lẽ 9 giờ đã đến. Nhưng tôi có việc đột xuất, không đưa bé đến được. Nhờ chuyển lời đến bác sĩ Tiêu. Thật sự xin lỗi. Người nhận điện là trợ lý của Tiêu Hàn Xuyên. Anh ta lập tức báo lại cho Tiêu Hàn Xuyên. Tiêu Hàn Xuyên nghe xong, lập tức không vui. Sau này nếu họ lại đặt lịch, cứ từ chối, không cần báo tôi. Nửa tiếng sau, anh ta đến văn phòng Đế Bắc Thần không chút trở ngại. Cậu không có lịch hẹn sao? Đừng nhắc nữa, nói đến là bực, tôi bực lắm đấy. Tôi nghe nói đứa bé đó đặc biệt.
nên mới đồng ý gặp. Ai ngờ phụ huynh lại vô trách nhiệm thế. Đến giờ hẹn mà không tới. Phải biết rằng, người khác muốn gặp tôi phải đặt trước vài tháng. Gần đây tôi, theo mô tả, tình trạng giống bé Uyển Uyển nhà mình chút. Nhưng bé đó còn đặc biệt hơn. Lúc nói được, lúc không. Tính cách cũng lúc hoạt bát, lúc trầm lắng. Tôi cũng lần đầu gặp ca như vậy, nên mới đồng ý gặp. Đế Bắc Thần hơi bất ngờ. Còn Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Thanh bên cạnh, nhìn nhau đầy tò mò. Đầu óc xoay chuyển. Lưu Vũ Nam lập tức lấy điện thoại nhắn cho Hằng Hằng. Xác nhận Hằng Hằng đang bị Lưu Hiểu Anh mắng. Con khai thật đi, sao lại lừa mẹ, nói đau bụng. Hai bé co rúm lại, không dám nhìn thẳng vào mẹ. Con có biết đây là bác sĩ, mẹ đỡ đầu khó khăn lắm mới hẹn được không? Bất ngờ hủy hẹn, là rất thất lễ không? Mẹ ơi, con xin lỗi, con biết sai rồi. Nhưng con làm vậy cũng có lý do. Thật sao? Nói mẹ nghe xem, con với em ngày nào cũng ở cùng nhau. Rõ ràng không có chuyện gì. Đột nhiên đi gặp bác sĩ tâm lý, lại khiến em áp lực thêm. Đến lúc đó, lỡ tình trạng em nặng hơn thì sao? Mẹ hiểu ý con. Nhưng Thanh Thanh cứ thế này. Lúc tốt lúc xấu cũng không phải cách. Mẹ cũng lo lắm. Hơn nữa nếu Thanh Thanh có vấn đề, bác sĩ tâm lý chắc chắn sẽ hướng dẫn. Vậy sao? Thế con làm vậy là sai à? Xin lỗi mẹ. Con gây phiền rồi. Lần này bỏ qua nhưng không được tái phạm. May mà giờ chưa đi xa. Mẹ liên lạc lại với bác sĩ Tiêu xem. Coi còn kịp không? Nói xong mẹ cầm điện thoại, gọi lại viện nghiên cứu tâm lý. Xin lỗi, cô Lưu, bác sĩ Tiêu đã dặn. Không nhận khám bên cô nữa. Lưu Hiểu Anh ngượng chín mặt. Thiện Thiện cúp máy. Hai bé ở ghế sau nghe được nội dung. Cả hai thở phào nhẹ nhõm. Trên đường về nhà, Hằng Hằng thấy tin nhắn của Lưu Vũ Nam. Thế là vội kể sơ qua chuyện hôm nay. Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Thanh đọc tin, không khỏi ngán ngẩm. Lúc này Tiêu Hàn Xuyên nhìn chằm chằm hai bé. Hai bé lập tức hành động. Một đứa cầm sách, một đứa đọc sách bình thường đến lạ. Nhưng Tiêu Hàn Xuyên vẫn nhận ra điều lạ. Bé Uyển, sao con đọc sách y học vậy? Lưu Vũ Thanh giật mình, cố giữ bình tĩnh, lấy sổ viết. Không có gì, con đột nhiên thấy hứng thú, nhưng đọc không hiểu lắm. Con còn nhỏ, hiểu được mới lạ. Nhưng bé Uyển, sau này con muốn làm bác sĩ sao? Cuối cùng nói thêm một câu, muốn mua xe thì lên Gucci, mua nhà cũng chọn được. Lý Thần dẫn cặp song sinh ra ngoài ăn. Nhưng ở cửa lại gặp bố mình. Bố, có việc gì sao? Chào ông nội. Lương Tiểu Chi lần đầu gặp ông, hơi bất ngờ. Bích Vân Thiên yêu chiều ôm hai bé. Vừa vô tình nhắc đến, cũng không có gì lớn. Muốn con tối nay cùng bố đến Thiên Hương Cư ăn cơm. Gặp khách hàng. Vâng ạ, được rồi, 8 giờ tối, đừng quên. Hằng Hằng và Uyển Uyển, bố dẫn đi trước. Lâu không gặp nhiều lắm. Tối con đến đón. Bích Bắc Thần không ý kiến, Tiêu Hàn Xuyên chủ động đi theo. Nửa tiếng sau, xe đến nhà lớn họ Bích. Vào sảnh chính, Tống Lập Khâm đã đợi sẵn từ lâu. Dì Lập Khâm, Hàn Xuyên cũng đến à? Ngồi đi, ngồi đi. Uyển Uyển, lại đây. Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Thanh nhíu mày. Hai bé rất ghét bà nội này. Hay nói không tốt về mẹ, Uyển Uyển. Hằng Hằng, bà nội đặc biệt dặn nhà bếp làm bánh các con thích ăn. Chờ chút, để bà đi lấy bánh ra. Tiện thể pha trà cho cậu Hàn Xuyên nhé. Cảm ơn bà nội. Lưu Vũ Thanh chẳng thèm nhìn bà một cái. Măm ăn thôi, trong lúc hai bé ăn bánh. Tống Lập Khâm kéo Bích Vân Thiên sang một bên. Thế nào, bác Thần đồng ý chưa? Đồng ý rồi, nhưng làm vậy có ổn không? Nếu bác Thần biết, chắc chắn sẽ không vui. Anh đừng lo nhiều. Cứ dẫn cậu ấy đến trước đã. Hơn nữa anh đích thân ra mặt. Cậu ấy sẽ không nghi ngờ gì. Đợi gặp người nhà họ Lưu. Định chuyện cưới xin trước. Thôi, chuyện cưới xin của bác Thần, ta đừng xen vào. Con bé từ nhỏ đã có chính kiến. Nếu thật sự thích Uyển Nguyệt, đã cưới cô ấy về lâu rồi. Cần gì ta phải lo lắng? Sao không lo được? Lưu Hiểu Anh đã trở lại mấy hôm nay. Nó với Lưu Hiểu Anh vẫn qua lại. Tôi sợ họ dây dưa không rõ ràng. Tóm lại,
Tôi không muốn người phụ nữ lòng dạ không tốt đó lại bước vào nhà mình. Nhưng cuộc trò chuyện bị Lương Tiểu Chi nghe được. Vậy ông nội đưa tụi con về là để tụi con không cản trở bố. Tối nay họ muốn dẫn bố đi gặp Lưu Uyển Nguyệt bàn chuyện cưới. Tính toán khéo thật đấy. Hai bé nhìn nhau, rồi nhanh chóng có ý tưởng. Thoáng cái đã đến tối. Tống Lệ Khanh và Bích Vân Thiên chuẩn bị đi. Trước khi đi, bà dặn Tiêu Hàn Xuyên. Hàn Xuyên, tôi đã bảo nhà bếp làm cơm tối. Cậu cứ ăn tối với Hằng Hằng và Uyển Uyển ở đây. Tối muộn tôi bảo Bắc Thần đến đón. Dạ được, dì cứ đi đi. Tiễn hai người xong, Tiêu Hàn Xuyên quay lại thấy hai bé. Giật mình hỏi. Sao vậy, các con? Chú Tiêu, chú chở tụi con đến Thiên Hương Cư đi. Hai bé mỗi đứa ôm một chân chú. Mắt long lanh cầu xin. Được thì được, nhưng các con phải nói lý do. Ông bà dẫn bố đến Thiên Hương Cư để gặp nhà họ Lưu bàn chuyện cưới. Con với em muốn đi xem tình hình. Trời ơi, còn chuyện này nữa sao? Lên xe nào. 7 giờ tối, để Bắc Thần đến Thiên Hương Cư đúng hẹn. Vào cửa, không chỉ thấy bố mẹ, mà còn cả nhà họ Lưu ba người. Để Bắc Thần lập tức hiểu ra. Mặt tối sầm lại. Bắc Thần đến rồi. Lại đây ngồi với Uyển Nguyệt nào. Bắc Thần, tối nay toàn món con thích đấy. Để Bắc Thần không đáp, tự tìm chỗ ngồi xa. Không khí lập tức căng thẳng. Lâu không gặp, Bắc Thần càng ngày càng nổi bật. Đúng vậy, nghe nói mấy hôm trước, cậu ấy ký hợp đồng với một công ty nước ngoài, nghìn tỷ đấy. Trẻ tuổi tài cao, trong ngành ai cũng nể. Phục. Chuyện cưới xin đáng lẽ nên sớm định. Cứ kéo dài đến bao giờ? Tôi thấy Uyển Nguyệt dịu dàng, ngoan ngoãn. Nên hôm nay cứ định ngày cưới ở đây. Đúng đấy Bắc Thần, Uyển Nguyệt bao năm ở bên con. Tình cảm của cô ấy, chúng ta đều thấy. Chỉ mong hai đứa sớm thành đôi. Để Bắc Thần lạnh lùng nhìn họ. Cười khẩy, mẹ, con đã nói rồi, chuyện này mẹ không cần xen vào. Mẹ không nghe lời con sao? Sao gọi là xen vào được? Mẹ cũng vì tốt cho con và Uyển Nguyệt. Năm đó con ly hôn Lưu Hiểu Anh. Chẳng phải cũng vì Uyển Nguyệt sao? Giờ 3 năm đã qua. Đã đến lúc cưới Uyển Nguyệt. Con ly hôn Lưu Hiểu Anh là chuyện giữa hai người. Không vì ai khác. Giờ con muốn ở với ai? Cưới ai là việc của con. Không đến lượt người khác xen vào. Dù là mẹ cũng vậy. Con nói vậy là sao? Từ xưa đến nay, hôn nhân là do cha mẹ định đoạt. Mai mối sắp đặt. Ngày trước mẹ với bố chẳng phải kết hôn liên minh sao? Hơn nữa Uyển Nguyệt hiểu chuyện, lễ phép. Rất hợp với con. Hợp hay không là do con quyết. Mẹ nếu rảnh rỗi, có thể đi trò chuyện với bạn bè, uống trà chiều. Đừng lo những việc không nên. Này, Thần, con lo cho Hằng Hằng và Uyển Uyển sao? Nếu vậy, con đừng lo. Uyển Nguyệt luôn yêu quý hai đứa. Nếu hai đứa cưới, Uyển Nguyệt chắc chắn sẽ chăm sóc chúng như con ruột. Yêu thương chúng. Bên kia phòng bao, Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Thanh áp tai vào tường. Nghe cuộc nói chuyện phòng bên. Tiêu Hàn Xuyên cũng áp tai nghe. Làm sao cô ta có thể coi tụi con như con ruột được? Nói vậy cũng đúng. Chú Tiêu, chú cũng không thích Lưu Uyển Nguyệt sao? Dĩ nhiên không, mắt chú có mù đâu. Sao thích nổi người giả tạo, mưu mô thế chứ? Video. Đến đây, không ngờ chú nhìn người chuẩn thế. Lưu Vũ Thanh cũng lấy sổ. Viết lên đó. Chú Tiêu giỏi quá. Đương nhiên, chú là bác sĩ tâm lý mà. Các con có suy nghĩ gì? Chắc chắn không qua mắt chú. Hai bé nghe vậy rụt cổ lại. Không dám nói thêm. Cùng lúc đó, Lưu Hiểu Anh vừa xong việc ở công ty. An Nhi từ ngoài bước vào. Có chuyện này em là phải nhờ cậu. Trước đây tôi ký hợp đồng với Cố Thế. Cố Vân Chính hẹn tối nay ăn cơm. Tôi đã đồng ý. Nhưng giờ tôi hơi sốt. Chắc không đi được. Không sao chứ, sao tự nhiên sốt? Để tôi xem cho cậu. Không sao, chắc mới về nước. Hơi lạ nước lạ cái. Nhưng Lưu Hiểu Anh không yên tâm. Lấy thuốc trong ngăn kéo cho An Nhi. Cậu uống thuốc này trước, rồi về nghỉ ngơi cho khỏe. Còn bên Cố Vân Chính,
Cậu đừng lo, tôi đi thay cậu, vậy nhờ cậu một chuyến nhé. Địa chỉ ở phòng 6 Thiên Hương Cư. Cứ đến thẳng là được. Không vấn đề, tiện đường mà, tôi đưa cậu về trước. Xong rồi đi cũng không muộn. Nửa tiếng sau, Lưu Hiểu Anh đến Thiên Hương Cư đúng giờ. Cố Vân Chính thấy người đến là Lưu Hiểu Anh. Mỉm cười rạng rỡ. Cô Lưu, lại gặp rồi, xin lỗi. Để anh đợi lâu. Không sao, mời ngồi. An Nhi không đến à? Xin lỗi anh, An Nhi hôm nay hơi sốt. Không đến được, tôi vừa đưa cậu ấy về, nên thay cậu ấy đến gặp anh. Không sao, cô Lưu đến tôi cũng vui. Nghe nói Si Linh vừa ký hợp đồng với công ty lớn, còn hứa cho họ một công thức nước hoa. Đúng vậy. Vậy sao Si Linh không cân nhắc hợp tác với Cố Thế, điều kiện đối phương đưa ra? Cố Thế cũng đáp ứng được, bên này chuyện làm ăn đang sôi nổi. Phòng bên, Đế Bắc Thần lại cố phản kháng. Lưu Huyền Nguyệt cố thuyết phục anh. Bắc Thần, em sẽ yêu thương anh, cũng đối tốt với các con. Anh tin em được không?